Quý vị và các bạn thân mến, nằm ở độ cao gần 1.400 m so với mực nước biển, xã Suối Giàng có khí hậu trong lành mát mẻ quanh năm, không chỉ là điều kiện lý tưởng để phát triển du lịch nghỉ dưỡng, mà đến đây, du khách còn được thưởng thức hương vị ngọt ngào của chè đặc sản San Tuyết từ những cây chè cổ thụ hàng trăm năm tuổi. Chè San Tuyết cổ thụ Suối Giàng, huyện Văn Chấn nổi tiếng là sản phẩm chè sạch, kết tinh hương vị tinh túy của đất trời, có giá trị kinh tế cao và mang đậm giá trị văn hóa của đồng bào dân tộc Mông nơi đỉnh non cao này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau. Chén trà là đầu câu chuyện. Từ lâu uống trà, thưởng trà đã trở thành nét đẹp văn hóa của người Việt. Với khoảng 7.000 hecta chè, Yên Bái được coi là chiếc nôi của văn hóa trà với những sản phẩm trà mang đậm hương vị, tinh túy của đất trời khi mỗi năm thu hoạch khoảng 74.800 tấn búp chè tươi và 15.000 tấn chè khô các loại. Các sản phẩm từ chè của Yên Bái đã có mặt ở nhiều tỉnh thành trong cả nước và vươn ra thị trường quốc tế, chinh phục được nhiều thị trường khó tính. Trong đó, không thể không nhắc đến chè San Tuyết, loại chè được sản xuất thu hái từ những cây chè cổ thụ hàng trăm năm tuổi ở trên đỉnh Suối Giàng, huyện Văn Chấn. Năm 2016, cây chè San Tuyết Suối Giàng đã được công nhận cây di sản Việt Nam. Đây chính là sự vinh danh ghi nhận những giá trị độc đáo tiêu biểu của cây chè San Tuyết trong đời sống vật chất và tinh thần của người dân huyện Văn Chấn nói chung và đồng bào Mông xã Suối Giàng nói riêng. Qua đó góp phần phát triển du lịch, nâng cao vị thế, giá trị cây chè. Nằm ở độ cao gần 1.400 m so với mực nước biển, vùng chè San Tuyết ở Suối Giàng trải rộng trên diện tích khoảng 500 hecta. Cây chè không chỉ có ý nghĩa quan trọng trong đời sống văn hóa của người Mông Suối Giàng, mà còn là cây trồng chủ lực trong phát triển kinh tế. Thưa quý vị và các bạn, chè San Tuyết từ nhiều năm nay thì được ví là vàng xanh trên núi rừng Tây Bắc. Đây là những cây chè cổ thụ có tuổi đời hàng trăm năm tuổi và trên những búp chè đều có phủ một lớp nhung tuyết trắng. Đặc điểm này thì khác hẳn với giống chè Trung Du và giống chè đồng bằng không thể có được. Chè San Tuyết Suối Giàng là giống chè mọc tự nhiên trên vùng núi cao, được nuôi dưỡng bằng sinh khí của đất trời với khí hậu quanh năm mát mẻ nên cây thường có thân to, màu trắng mốc, tán cây rộng, lá màu xanh đậm, búp chè to và được phủ bởi một lớp tuyết trắng. Từ xa xưa, chè San Tuyết đã trở thành thức uống hàng ngày không thể thiếu của người Mông Suối Giàng và ngày nay, từ cây chè San Tuyết, nhiều sản phẩm khác nhau đã được người dân nơi đây sản xuất và quảng bá rộng rãi, được người sành trà trong và ngoài nước đón nhận. Cái cây chè cổ thụ này, mấy đời thì ông cha ông cụ rồi, nó vẫn sống ở cái đất Suối Giàng này. Rất thì lúc rừng già thì là nó không biết cái chè này nó trồng từ đời nào vào. Thế là từ bố mẹ để ra thì lớn lên để biết. Đi học thì nó thấy có cây chè nó vẫn to này rồi, bao nhiêu rồi. Thế mà đến giờ là có cái cây chè này, dân Suối Giàng thì lấy cái cây chè này mà để hái cái ngọn. Đấy, để đi kéo đói, lấy mắn, lấy muối rồi đi lấy gạo. Có truyền thống sản xuất chế biến chè từ nhiều đời nay, năm 2020, anh Giàng A Súa ở thôn Giàng B, xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn đã cùng các thành viên trong gia đình thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà với quyết tâm đưa các sản phẩm từ trà San Tuyết Suối Giàng vươn ra thị trường thế giới. Công ty đã xây dựng nhà xưởng chế biến khang trang sạch sẽ với diện tích trên 600 m2, cùng hệ thống dây chuyền chế biến đảm bảo tất cả các khâu trong sản xuất đều được thực hiện bằng máy nhưng vẫn giữ được hương vị trà truyền thống. Cùng với đó, để xây dựng thương hiệu và ngăn chặn việc sản phẩm bị làm nhái, làm giả, công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà còn thực hiện đăng ký nhãn hiệu chứng nhận sản phẩm hữu cơ và được công nhận an toàn vệ sinh thực phẩm. Hiện nay, công ty đang tiếp tục thực hiện các bước để sản phẩm được công nhận sản phẩm OCOP và có tem truy xuất nguồn gốc với 3 dòng sản phẩm chính là hồng trà, bạch trà và trà xanh, hay còn gọi là diệp trà. Đây đều là các sản phẩm có nguyên liệu đầu vào 100% trà San Tuyết hữu cơ Suối Giàng. Trong đó, thế mạnh và sản phẩm chủ lực của công ty chính là hồng trà và diệp trà. Công ty Sổng Gia Trà mình thì đang tập trung 3 sản phẩm chính. Đó là hồng trà, với lại trà xanh, với lại bạch trà. Trước kia thì theo các cụ thì người ta sao thủ công thôi. Nhưng bây giờ thì do cái thủ công thì nó không ấy nữa, thì bây giờ mình đã thay đổi máy móc theo hiện đại để sản xuất chè nó ngon hơn và thơm hơn.
và mua được nhiều chè hơn để sản xuất nhiều hơn. Là mô hình sản xuất theo hướng công nghiệp đầu tiên và duy nhất của xã Suối Giàng, nhưng mọi công đoạn từ thu hái, làm héo, lên men, vò chè, sao chè, lên hương đều được công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà thực hiện đúng yêu cầu kỹ thuật, an toàn và đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng. Nếu như trước đây, chè sau khi thu hái sẽ được sao bằng chảo trên bếp củi và người sao phải thường xuyên kiểm tra nhiệt, sau đó vò chè bằng tay thật khéo léo để chè vừa không bị nát lại giữ được lớp nhung tuyết trắng trên búp. Những công đoạn này đòi hỏi người làm chè phải thật tâm huyết, có kinh nghiệm và tỉ mỉ. Nhưng nay, nhờ có dây chuyền sản xuất tiên tiến nên mọi công đoạn trong chế biến chè của công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà đã đơn giản hơn trước. Tuy nhiên, không vì thế mà làm giảm giá trị của chè. Thậm chí, các sản phẩm còn có chất lượng đồng đều hơn, thơm ngon, đậm vị hơn và có mẫu mã đẹp hơn so với chè sản xuất thủ công truyền thống, đáp ứng yêu cầu về tiêu chuẩn chất lượng của thị trường. Chè thì nhiệt độ quan trọng. Ví dụ như nó mà nhiệt độ mà chưa đạt ấy thì chè nó có thể là không chín. Nếu còn nhiệt độ quá thì cho chè nó lại cháy chè. Nên nhiệt độ rất quan trọng trong mình làm chè. Sao chè. Nhìn chung thì là đi hái chè về. Hái chè về nếu mà trời mưa ấy thì mình phải làm ráo chè. Làm ráo chè xong mới sao được. Nếu mà ví dụ như dòng chè xanh ấy, dòng chè xanh thì là chè sao suốt thì mình thu hái về thì mình phải sao luôn. Nếu lúc bút chè nó còn tươi thì chè nó mới ngon được, nó thơm được. Còn để chè nó héo, nó úa đi thì lúc mình uống thì nó sẽ không được thơm, không được ngon. Có dây chuyền sản xuất hiện đại nên vào chính vụ, công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà mỗi ngày có thể sản xuất trên 1 tấn chè nguyên liệu, đảm bảo bao tiêu sản phẩm cho hầu hết các hộ dân trong xã với giá thành ổn định và cao hơn thị trường. Từ đó, góp phần tạo việc làm và nâng cao thu nhập cho nhiều người dân địa phương. Bên cạnh đó, việc chuyển đổi từ sản xuất đơn lẻ theo hình thức hộ gia đình sang mô hình doanh nghiệp với sự định hướng và chiến lược phát triển rõ ràng cũng đã giúp công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà có thêm nhiều bạn hàng. Trong đó, thị trường chủ yếu là Hà Nội, Nam Định, Thành phố Hồ Chí Minh. Mặc dù dịch Covid-19 ảnh hưởng đến nhiều mặt của đời sống xã hội, nhưng hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty vẫn luôn được duy trì. Doanh thu từng bước được nâng lên. Chỉ tính riêng năm 2020, tuy mới đi vào sản xuất, nhưng công ty đã có lãi khoảng 300 triệu đồng. Đặc biệt là chúng tôi là quan tâm đến cái vùng chè san tuyết của Suối Giàng. Đặc biệt hơn nữa là công ty của Sổng Gia Trà. Vì công ty của Sổng Gia Trà là làm ra các sản phẩm chè là rất là ngon và rất là đặc trưng của vùng Suối Giàng. Nên là công ty chúng tôi đã liên kết với lại công ty Sổng Gia Trà để sản xuất ra rất là nhiều mặt hàng. Để chúng tôi chuyển về vùng dưới kia để chúng tôi tiêu thụ thị trường vùng dưới và còn là xuất khẩu nữa. Sản phẩm trà của Suối Giàng thì rất là ngon, rất là sạch, là bà con dân bản trên này người ta chăm sóc rất là tốt. Ở vùng khí hậu như này là quanh năm 4 mùa nó mát mẻ, là tôi thu mua cái dòng sản phẩm trà đây là rất là ngon. Nhận thức rõ giá trị văn hóa và tiềm năng thế mạnh của cây chè san tuyết với đời sống của đồng bào Mông nơi đây, cấp ủy chính quyền huyện Văn Chấn đã triển khai nhiều cơ chế chính sách giúp người dân từng bước thay đổi tư duy trong sản xuất. Từ chỗ chỉ trông chờ hoàn toàn vào tự nhiên, nay đồng bào đã biết trồng chè san tuyết tập trung, dâm cành để mở rộng vùng chè, nâng cao năng suất, sản lượng. Huyện Văn Chấn cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hợp tác xã chế biến kinh doanh các sản phẩm từ chè phát triển. Đến nay, toàn xã đã có trên 100 hecta chè san tuyết được công nhận chè hữu cơ với hàng vạn cây chè có tuổi đời từ trên 100 đến 300 năm tuổi. Dự kiến đến năm 2022 sẽ nâng lên thành trên 300 hecta. Đây chính là nguồn nguyên liệu dồi dào để các doanh nghiệp, hợp tác xã như công ty trách nhiệm hữu hạn Sổng Gia Trà tiếp tục sáng tạo và phát triển các sản phẩm từ cây trồng có giá trị kinh tế cao này. Cây chè Suối Giàng thì là ngoài những cái giá trị lịch sử, giá trị văn hóa thì là hàng chục năm qua thì là người dân Suối Giàng chúng tôi cũng đã khai thác để mang lại cái hiệu quả, giá trị kinh tế cao. Thế và là một cây góp phần xóa đói giảm nghèo cho đồng bào. Thế và vì vậy thì là cây chè Suối Giàng không những là cái niềm tự hào mà là cái cây chủ lực để phát triển kinh tế, làm giàu cho bà con nông dân của xã Suối Giàng chúng tôi. Thời gian tới thì là
chúng tôi cũng đã chỉ đạo cũng như là cái hướng dẫn cho cái công ty Sổng Gia Trà cũng như là một số những cái doanh nghiệp hợp tác xã đây thì là sẽ đăng ký chứng nhận cái sản phẩm là cái ô cốp. Trong đó thì là Sổng Gia Trà thì đăng ký chứng nhận sản phẩm ô cốp 3 sao cho 2 dòng sản phẩm là chè xanh và hồng trà. Thì để rồi là từ đó thì là sẽ có một cái cạnh tranh với thị trường để giúp cho cái vùng nguyên liệu này càng ngày được nâng cao những cái giá trị và để người dân yên tâm phát triển sản xuất. Đến Suối Giàng, huyện Văn Chấn trong những ngày này, du khách không chỉ được hòa mình với cảnh sắc thiên nhiên tươi đẹp, khí hậu dịu mát, bốn mùa bồng bềnh trong mây mà còn được thưởng thức những chén trà san tuyết nồng ấm hương vị của núi rừng. Phát huy tiềm năng thế mạnh đó, người dân xã Suối Giàng đang tiếp tục từng bước xây dựng và phát triển thương hiệu chè san tuyết. Từ đó, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân và xây dựng cảnh quan du lịch hấp dẫn.